안녕하세요. 여기서 뵙게 돼서 반갑습니다. Trước tiên thì tôi xin cảm ơn Chúa, tạ ơn Chúa và cảm ơn Hội Thánh, cảm ơn mục sư đã cho phép đoàn chúng tôi đến đây. 우리 교회와 성도님들 저희를 맞아주셔서 너무 감사드리고요. Và điều quan trọng là cho phép chúng tôi được hầu việc Chúa trong buổi sáng ngày hôm nay. 우리가 함께 사역자로서 이 자리에 함께 할 수 있으면 너무 감사합니다. Chúng ta tin rằng mọi sự hiệp lại làm ích lợi cho những kẻ yêu mến Đức Chúa Trời. 특별히 하나님을 사랑하는 마음을 가진 분들을 만나게 돼서 너무 Chúng ta tin 반갑습니다. rằng người Hàn Quốc, người Việt Nam ở đây, nhưng điều quan trọng nhất là Chúa đang ở đây với chúng ta. 가장 중요한 것은 주님이 여기에 계시다는 것입니다. Bất cứ một lúc nào, giai đoạn nào hay là sự hiệp lại nào, khi mà chúng ta ý thức được rằng Chúa đang ở cùng với chúng ta thì đó là một điều phước hạnh rất lớn trong cuộc đời của chúng ta. 어떤 시점에서든 다른 것과 상관없이 주님이 함께 계신 것이 우리에게 가장 중요한 것입니다. Bất kể chúng ta ở đâu, cho dù chúng ta đang ở trong vinh quang, cho dù chúng ta đang ở trong sự thành công, cho dù chúng ta đang ở trong những cung đài, những cung điện, nhưng mà nếu chúng ta không ý thức được rằng Chúa đang ở đây với con thì đó là một điều thất bại. 우리가 아무리 성공을 하고 있고 아무리 좋은 궁전에 앉아 있더라도 주님이 함께하지 않으시면 의미가 없기 때문에 우리는 항상 주님이 어디 계신지를 찾아야 되는 거예요. Tạ ơn Chúa vì Chúa luôn ở cùng với chúng ta. 감사하게도 주님은 우리에게 항상 함께하시겠다고 하셨습니다. Và trong thời giờ này thì tôi được phép của Chúa cho tôi nói, nhưng mà điều quan trọng nhất là Đức Thánh Linh sẽ nói chuyện với các bạn. 그리고 감사한 것은 가장 중요한 것은 성령께서 여러분의 마음 가운데 말씀해 주시기를 구합니다. Amen. Như chủ đề mà tôi tớ Chúa các hội thánh đã đọc hồi nãy, khi các ngươi biết lẽ thật thì lẽ thật sẽ buông tha các ngươi. Đề tài mà tôi chia sẻ với hội thánh là lẽ thật hay là sự thật. 오늘 말씀에 있는 것처럼 진리를 알면 우리가 자유케 된다고 하잖아요. 그래서 제가 그냥 사실과 또 진리가 어떻게 다른 것인지를 나누고 싶습니다. Ở trong Tin Lành Giăng đoạn 14 câu số 6, Chúa Giêsu nói rằng ta là đường đi, ta là lẽ thật, ta là sự sống. 요한복음 14장 6절에 주님 말씀하시기를 내가 길이요 진리요 생명이라고 하시죠. Tin Lành Giăng đoạn 17 câu số 17 nói rằng xin Cha lấy lẽ thật khiến họ nên thánh, lời Cha tức là lẽ thật. 그리고 주님 말씀하시기를 진리를 알려면 아버지를 아는 자가 진리를 안다고 얘기하십니다. Vậy thì chúng ta sẽ nói với nhau lẽ thật là gì đây? Lẽ thật là lời của Đức Chúa Trời và lẽ 그래서 thật chính là 성경에서 Chúa Giêsu. 우리가 알 수 있는 것은 진리는 하나님의 말씀이고 그것이 바로 예수 그리스도라는 것을 알게 되는 거죠. Và lời của Chúa Giêsu dạy rằng khi các con biết về lẽ thật thì lẽ thật sẽ giải phóng các con. 근데 오늘 예수님이 하시는 말씀이 여러분이 진리를 알면 그 진리가 자유케 한다는 거예요. Ở trong thời đại này chúng ta biết nhiều thứ lắm, 여기서 여러 가지를 우리가 생각할 수 있어요. nhưng mà không phải tất cả mọi điều đều tốt lành. 모든 것이 다 좋은 건 아니에요. Trong thời đại công nghệ và thời đại 4.0 này, 요즘에 막 그 4.0으로 기술 막 발전하고 있는 시대잖아요. như là một sư Choi có chia sẻ, 그래서 지난 며칠 동안 우리 최강 người ta 선생님이 막 đang toàn cầu hóa, 나누시기를 người ta đang tiến đến cái chỗ là toàn cầu hóa. 사람들이 세계화를 시켜놨고 Người ta dùng tiền, tri thức 그 사람들이 재정으로 지식으로 세상을 다스리고 있어요. để tạo nên một cái xã hội toàn cầu hóa. 그래서 온 세계가 하나 되게 하고 Và 있어요. tất cả những sự hiểu biết đó cuốn con người ta vào. 그리고 모든 사람들이 그 속으로 들어가게 만들어요. Người ta tìm hiểu quá nhiều về những tri thức, những sự học thức ở đời này. 사람들은 더 많은 지식을 얻기 위해서 애를 쓰고 있어요. Người ta biết quá nhiều mọi thứ trong cái thế giới này. 그래서 이 세상에 너무 많은 것들이 지금 있어요. Nhưng mà tất cả những thứ mà người ta biết đó chưa hẳn đã tốt đẹp, đã tốt lành cho họ đâu. 근데 그들이 알고 있는 모든 지식이 그들에게 정말 좋은 것인지는 모르는 거예요. Càng biết nhiều về những thứ ở trong thế giới này thì những cái điều đó nó càng trói chặt con người ta vào những điều đó. 오히려 그들이 가지고 있는 지식이 그들을 묶어서 어렵게 만들고 있다는 것을 모르는 거예요. Người ta bị cột trói bởi đam mê tiền bạc. 그것에 정말 빠져들어서 나갈수록 자기들이 더 힘들어지는 Người 거예요. ta bị cột trói bởi đam mê tình dục. 그래서 성적인 것에 묶이고 지식에 묶이고 Người ta bị cột trói bởi những sự hiểu biết ở trong những trang mạng, trong internet. 그들이 인터넷에서 알고 있는 그 모든 것에 묶여버리는 거예요. Những thứ công nghệ đó cột trói người ta. 그들이 알고 있는 그 기술이 그들이 오히려 올가매는 Tiền 거예요. bạc cột trói người ta. 그들이 그 올가매임을 당하고 있는 거예요. Càng biết nhiều những thứ đó càng bị cột trói. 더 많이 알수록 오히려 더 많이 자기 자유를 잃어버리는 Nhưng 거예요. mà Chúa Giêsu nói rằng có một thứ chúng ta biết càng nhiều càng tốt. 그런데 예수님이 말씀하시기를 우리가 nếu 알면 할수록 좋은 한 가지가 있다. Nếu chúng ta biết nhiều về lẽ thật thì lẽ thật sẽ giải phóng chúng ta. 이 진리를 알면 알수록 그것이 우리를 자유케 한다고요. Nếu chúng ta biết càng nhiều về Chúa, chúng ta biết càng nhiều về lời Chúa thì lời của Chúa sẽ giải phóng chúng ta ra khỏi những sự thật 주님의 không phải của 말씀을 đời này. 우리가 알면 알수록 우리가 자유롭게 된다는 거예요. Và chúng ta sẽ bước theo cái nào đây? 그래서 우리가 여기서 어떻게 말씀을 따라가야 될까요? Ở trong cuộc sống của chúng ta có rất nhiều sự thật.
우리의 인생 속에는요 사실로 이루어진 것들이 많이 있습니다. Vây quanh cuộc đời chúng ta là những sự thật phũ phàng. 그래서 우리 그 사실들을 따라가죠. Và chút nữa tôi sẽ nói về điều này. 우린 사실들을 이야기하고 살아요. Biết về lẽ thật là biết như thế nào? 그런데 진리는 어떻게 할 수 있는 걸까요? Tôi biết về thầy cha đây cũng là một sự hiểu biết. 저는 여기 있는 차 선생님을 알고 지냅니다. 알고 있어요. Nhưng mà tôi tin rằng những người làm việc trực tiếp với thầy cha và vợ của thầy cha biết ông ấy nhiều hơn. 근데 이 사람하고 같이 일을 하고 이 사람의 아내하고 같이 일을 할 때 더 깊이 알게 되잖아요. Và tôi biết rằng Chúa biết ông ấy nhiều hơn. 그리고 저는 주님이 이 사람에 대해서 더 많이 아는 걸 알고 있어요. Cái sự hiểu biết của chúng ta có nhiều cấp độ khác nhau. 그래서 우리가 서로를 아는 그 정도가 다 다르죠. Chúng ta biết về lẽ thật, nhưng mà chúng ta biết như thế nào đây? 우리는 진리를 안다고 하지만 그 진리를 얼만큼 알고 있는 걸까요? Cái mức độ hiểu biết về lẽ thật hời hợt của chúng ta 진리를 알고 있는 그 정도가 사람들마다 다를 거예요. nó không đủ để cho chúng ta dầm thắng với Chúa và giải phóng chúng ta. 우리가 정말 주님이 우리를 자유케 하실 정도만큼 그 진리를 알고 있는 걸까요? Chúng ta biết về lẽ thật là biết về Đức Thánh Linh, chúng ta biết về Chúa Giêsu. 우리가 알기로 이 진리는 성령님과 예수님에 대한 거예요. Nó tùy thuộc vào cái vấn đề, cái mối quan hệ của chúng ta hàng ngày với Chúa. 특별히 매일매일 우리 하나님과의 관계와 연결되어 있는 거죠. Và chúng ta biết càng nhiều thì quyền năng càng nhiều trên đời sống của chúng ta. 우리가 그것을 깊이 알수록 하나님의 능력이 우리 가운데 역사하실 거예요. Và cái vấn đề chúng ta biết ở đây không phải là chúng ta đọc Kinh Thánh, 우리가 이 문제는 성경을 얼마나 읽냐 이게 아니에요. không phải chúng ta nghe về Chúa, 우리가 얼마나 주님과 함께 시간을 보내냐 이게 아니에요. không phải miệng chúng ta nói về Đức Thánh Linh, 우리가 얼마나 성령에 대해서 말하냐 이게 아니에요. không phải mỗi chủ nhật chúng ta đến đây để thờ phượng Chúa. 매 주일마다 여기 와서 예배 드린다고 아는 게 아니에요. Cái sự hiểu biết về lẽ thật của Chúa đây là một cái sự dầm thấm, một cái sự trải nghiệm. 이 주님의 진리를 안다는 것은 우리가 그것을 얼마나 경험하느냐는 거예요. Và chúng ta càng sâu sắc với Chúa, chúng ta càng có mối quan hệ mật thiết với Chúa, thì lẽ thật của Chúa đầy dẫy trên đời sống của chúng ta, và chúng ta trở nên đầy quyền năng, và Chúa sẽ giải phóng chúng ta ra khỏi những lẽ thật của đời này. 우리가 주님과 함께 시간을 보내면서 그분을 경험하면 경험할수록 그 진리가 우리 삶 속에 들어와서 역사하게 될 겁니다. Ở trong tin lành Mác có câu chuyện của người đàn bà bị bệnh mất huyết, chắc các bạn biết rồi. 우리 성경에 나오는 그 혈루병 걸린 여인 이야기를 여러분이 아실 거예요, 그렇죠? Và ở đó có câu chuyện của ông Giai-ru và con gái của ông ấy. con gái. Ông Giai-ru. 그래서 야이로의 그 딸 이야기도 여러분은 또 아실 거예요. Các bạn biết là người đàn bà này chúng ta biết nhiều câu chuyện này rồi đúng không ạ? Người đàn bà này đã bị bệnh bao nhiêu năm? 12 năm trường. 우리 성경에 나오는 그 혈루병 걸린 여인 이야기 아시죠? 그 얼마나 수많은 해들을 그렇게 병 걸려서 고생했어요. Và Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng bà ấy biết rất nhiều bác sĩ, rất nhiều bệnh viện, thầy pháp, thầy lang. 아마 그 병을 해결하기 위해서 그 여자는 수많은 의사들을 찾아다녔을 거예요. 근데 해결을 못했어요. Bởi vì Kinh Thánh nói là bà ấy đã tốn tiền cho rất nhiều bác sĩ rồi. 성경도 말하기를 그 사람이 정말 많은 의사들을 찾아다니고 돈을 다 썼다 그래요. Nhưng mà bệnh thì không hết, tiền thì hết, nhưng bệnh thì không hết. 그런데 아직도 치유받지 못한 거예요. Điều này cho chúng ta biết rằng biết nhiều bác sĩ, biết nhiều bệnh viện cũng không phải là tốt đâu. 그래서 우리가 여기서 알게 되는 건 우리가 좋은 의사 많이 알게 된다고 그게 우리한테 좋은 게 아니에요. Nhưng mà Kinh Thánh nói cho chúng ta biết rằng bà ấy nghe về Chúa Giêsu và bà ấy đã tìm đến với Chúa, và cuối cùng bà ấy đã nhận được điều bà ấy mong muốn. 이 여자분이 예수님에 대해서 들었고 예수님이 어디 있는지 막 찾았고 그리고 마침내 예수님이 있는 곳에 왔어요. Bà ấy biết về Chúa Giêsu, nhưng mà bà ấy không chỉ nghe, bà ấy không chỉ đứng nhìn, nhưng mà bà ấy tìm mọi cách để bà ấy đến gần với Chúa Giêsu. 이 사람도 예수님에 대해서 들었어요. 근데 그냥 듣기만 하고 가만히 있었던 게 아니고 어떻게 이분을 만날 수 있을까 막 찾아가지고 이분 가까이로 나온 거예요. Và Chúa Giêsu chính là lẽ thật. Khi bà ấy biết về lẽ thật thì lẽ thật sẽ đã giải phóng bà ấy ra khỏi căn bệnh. 그래서 예수님이 진리시기 때문에 예수님을 만났을 때 이 여자분이 치유되고 그 다음에 자유케 된 거예요. Vâng, và sau đó thì đến từ ông Giai-ru trong câu chuyện này. 그리고 나서 계속 그 야이로의 딸 이야기가 계속 나오죠. Ông Giai-ru có một người con. 야이로도 딸이 있었어요. Nó gần chết rồi. 아마 거의 죽을 때가 됐을 거예요. Ông đến đấy, ông quỳ gối trước mặt Chúa và ông nói rằng Chúa ơi, thầy ơi, xin hãy đến đặt tay trên nó thì nó sẽ sống. 그래서 주님 발 앞에 와가지고 주님 우리 딸이 죽을 위기에 처했습니다. 좀 살려주세요. 그러죠. Chúa Giêsu cùng với các môn đồ đi đến nhà ông Giai-ru. 그래서 이 제자들이 야이로에게 뭐라고 합니까? Giữa đường thì gặp người đàn bà này. Người 어떻게 đàn bà mất huyết. 이렇게 여기 그 여자분이 여기 맞잖아요. 혈루병 걸린 여자분. Và Chúa mất một ít thời gian cho bà ấy. 그래서 주님이 빨리 가야 되는데 이 여자한테 지금 신경을 쓰고 있잖아요. Khi bà ấy được chữa lành rồi thì Chúa Giêsu nói rằng 그래서 그 여자분이 기다리고 있을 때 예수님이 말씀하시죠. hỡi con gái ta, 나의 딸아, hãy đi cho bình an. 평안하게 가라.
Và bây giờ thì bà ấy đã được chữa lành rồi. 그래서 그때 그 여자는 이미 치유를 받았어요. Chúa Giêsu tiếp tục đến nhà ông Giai-ru để chữa lành cho con gái ông ấy. 그리고 나서 기다리고 있는 야이로의 집으로 계속해서 이제 가시는 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu chưa kịp đến nhà thì người nhà của ông ấy đến và nói rằng thôi đừng làm phiền thầy nữa, con gái ông chết rồi. 근데 갑자기 가고 있는데 그 집에서 종이 와가지고 갈 필요 없습니다. 그 딸이 이미 죽었습니다. 그래요. Và bây giờ ông Giai-ru đang đối diện với một sự thật. 그래서 야이로가 한 사실을 이제 이미 마주한 거예요. Và khi nghe câu đó thì Chúa Giêsu nói rằng đừng sợ, chỉ tin mà thôi. 그렇게 죽었다고 하는데 갑자기 예수님 말씀하시기를 두려워하지 말고 믿기만 해라. Và chúng ta xem ông Giai-ru, người có đức tin, ông ấy cư xử như thế nào đây? 그러면 그때 야이로는 어떤 믿음을 가져야 될까요? Cho phép tôi đây nói đây là ông Giai-ru. 만약에 제가 여기 있는 사람이 저 야이로라고 저 생각해 저 보세요. 예수 đây. 그리고 제가 예수님이라고 생각해 보세요. Và có một người nữa là người nhà của ông Giai-ru đến rồi và nói rằng thôi đừng làm phiền thầy nữa, con gái ông chết rồi. 그리고 야이로 집에서 어떤 사람이 와가지고 야이로한테 주인이니까 말씀하기를 어이구 주인님 저기 저분 선생님 괜히 고생하게 하지 마세요. 이미 죽었습니다. 그러는 거예요. Để tôi nói với các bạn sự thật và lẽ thật ở đây. 그래서 여기서 우리가 사실과 진리가 어떻게 다른지 알 수 있어요. Tôi hỏi các bạn là sự thật thì con gái ông chết chưa? 여러분 여기서요 사실을 말하자면 그 딸이 죽었나요 안 죽었나요? Vâng, cái người đó đến từ nhà ông ấy, cái người làm đến từ nhà ông ấy và sự thật thì cho ông ấy biết rằng con gái ông đã chết rồi. 그 집에서 온 그 종이 와서 사실을 전달해 줬잖아요. 이미 아기가 죽었습니다. Còn Chúa Giêsu thì nói rằng đừng sợ, chỉ tin mà thôi. 근데 예수님은 말씀하시기를 두려워 말고 믿기만 하라 그러죠. Cùng một lúc ông Giai-ru phải đối diện với sự thật và lẽ thật. 그래서 야이로는 갑자기 양쪽에서 다른 정보를 듣는 거예요. 사실과 진리. Vâng, sự thật thì con gái, sự thật là đau buồn, sự thật là sự chết, sự thật là con gái ông chết rồi. 이 사실에 따르면 너무 슬퍼야 되고 아이는 이미 죽었고 그게 사실이에요. Nhưng mà lẽ thật là Chúa Giêsu đang ở đây và Chúa Giêsu nói rằng đừng sợ, chỉ tin mà thôi. 근데 이쪽에서 예수님이 얘기하시는 진리는 두려워 말고 믿기만 하라 그러는 거예요. Vấn đề còn lại là ông Giai-ru ông sẽ bước theo cái nào đây? 그러면은 야이로는 둘 중에 어느 쪽을 따라가야 될까요? Ông Giai-ru ông ấy bước theo sự thật hay là lẽ thật? 만약에 야이로는 진리를 따랐죠. Chúng ta đặt trường hợp là ông Giai-ru ông bước theo sự thật. 만약에 야이로가 사실을 따라갔다면 Ông sẽ bỏ Chúa Giêsu ở đó và ông chạy về, ông nói rằng Chúa ơi, thầy ơi, nếu như thầy nhanh một chút thì con gái tôi có lẽ là không chết. 그리고 그랬다면 예수님이 이제 그냥 가시라 그러고 집에 가가지고 아 예수님이 좀만 더 빨리 왔더라면 딸이 살았을 텐데 막 이렇게 얘기했을 거예요. Thầy ơi, thôi lúc khác tôi sẽ gặp thầy, bây giờ không phiền thầy nữa, con gái tôi chết rồi, không còn gì để mà trông chờ nữa. 예수님 더 이상 예수님 귀찮게 해드리지 않겠습니다. 이미 끝났습니다. 예수님 그냥 다른 길 가세요. 이렇게 하겠죠. Vâng, tôi sẽ chạy về để tôi lo hậu sự, tôi lo mọi sự cho nó. 저는 빨리 집에 가서 그냥 장례 치르고 집안일을 걱정해야겠습니다. Nếu như ông Giai-ru ông đi theo sự thật thì điều gì xảy ra? 그래서 근데 야이로가 그렇게 하지 않았어요. Ông sẽ gặp sự chết, 그렇게 했다면 그냥 죽음만을 엄청난 맞이했을 단체. 거예요. 그냥 한계만을 봤을 đau 거예요. buồn 그리고 슬픔이 있었을 và 거예요. sự tuyệt vọng. 그리고 실패하고 실망했겠죠. Nhưng mà chúng ta xem câu chuyện này, 근데 우리가 이야기를 볼 khi 때 mà Chúa Giêsu nói đừng sợ, chỉ tin mà thôi, 예수님이 두려워 말고 믿기만 하라고 하시니까 thì ông Giai-ru ông tin vào lẽ thật của Chúa, ông bước theo lẽ thật của Chúa. 이분이 사실이 아니라 진리를 따라가기 시작하는 거예요. Ông không bỏ Chúa ở đó để chạy về với sự thật của mình. 예수님을 가게 하시는 게 아니라 예수님을 데리고 끝까지 함께 가는 거예요. Vâng, ông ấy cứ lững thững mà đi theo Chúa. 그래서 예수님을 따라서 가는 거죠. Ôi các bạn ơi, nếu như gặp trường hợp của chúng ta thì không thể nào bình tĩnh như vậy được. 여러분 사실 이런 경우를 만나면 이렇게 선택하기가 쉽지 않아요. Nếu như gặp tôi mà con tôi vừa chết như vậy mà Chúa cứ bình tĩnh mà Chúa đi như vậy thì tôi không đủ bình tĩnh để tôi đi theo Chúa một cách chậm chạp như vậy đâu. 만약에 제 딸이 죽었는데 예수님이 아직 침착하게 두려워 말고 믿기만 하라 그러면 저는 예수님처럼 침착할 수 없을 거예요. Trong trường hợp đó có thể là ông Giai-ru ông sẽ cư xử một cách khác. 근데 야이로는 그렇지 않고 계속 예수님의 말씀을 듣는 거죠. Ông đồng ý bước đi theo với Chúa nhưng mà ông nói rằng Chúa ơi thôi vậy thầy cứ từ từ mà đi nhá, còn con chạy về trước. 야이로가 예수님한테 예수님 이렇게 걸음 느리게 가시면 어떡하냐고 지금 딸이 죽었다는데 저는 먼저 빨리 뛰어가겠다고 예수님 오시라고. Ôi cái tâm trạng của ông ấy, cái cảm xúc của ông ấy sẽ không có bảo đảm được cái đức tin của ông ấy. 그 아버지로서의 마음을 생각하면 그 믿음을 지키기가 어려웠을 거예요. Nhưng mà ở đây ông Giai-ru ông không làm như vậy, ông vẫn cứ phải bình tĩnh vì ông tin vào lẽ thật, Chúa đang ở đây và Chúa đã bảo rằng đừng sợ, chỉ tin mà thôi. Thì chắc chắn rằng ông sẽ không sợ hãi bất cứ một điều gì. 근데 야이로는 그렇게 하지 않더라고요. 자기도 침착하게 있으면서 예수님 여기 계시지. 그리고 진리가 여기 있지. 예수님이 두려워 말고 믿기만 하라고 하셨지. 그러면서 예수님을 따라 침착하게 가는 거예요. Tạ ơn Chúa vì ông Giai-ru, ông đã bước đi theo lẽ thật của Chúa, ông mới sống với lẽ thật của Chúa. 감사하게도 이 야이로가 진리를 선택했고 진리를 따라갔어요. Và điều gì xảy ra hỡi các bạn khi mà Chúa Giêsu vào trong nhà của ông? Chúa Giêsu chỉ làm một việc thôi.
그래서 무슨 일이 벌어졌죠? 예수님이 그 집에 들어갔습니다. 그때 예수님이 단 한 가지 일을 하셨어요. Mọi người đó đang khóc lóc mà cho sự chết của con gái ông ấy. 사람들이 그 딸이 죽었기 때문에 다 울면서 슬퍼하고 있었어요. Nhưng mà Chúa Giêsu nói rằng khóc làm chi? Nó chỉ ngủ thôi. 근데 예수님이 말씀하시기를 너희가 왜 우느냐? 딸이 지금 자고 있다. Và Chúa Giêsu cầm tay nó và nói rằng ta đi Thacumin, hỡi con gái ta hãy sống lại. 그리고 예수님이 그 딸의 손을 잡고 생기를 불어넣으셨어요. Và đứa trẻ đã sống lại. 그리고 그 아이가 살아났습니다. Chúng ta nói vấn đề ở đây. 여기서 우리가 말하고 싶은 것은 Nếu như ông Giai-ru ông sống với sự thật, 만약에 이 아이로가 사실을 따라 살았다면 sự thật sẽ nhấn chìm ông ấy. 이 종에게서 왔던 정보 사실을 따라 살았다면 Nhưng mà ông bước đi theo lẽ thật sẽ đã giải phóng ông ấy. 그럼 경험하지 못했을 것을 진리를 따라갔기 때문에 경험했어요. Lẽ thật của Chúa đã giải phóng con ông ấy từ sự chết thành sự sống. 그 진리가 이들을 자유케 했고 그 진리가 이들을 죽음에서 생명으로 옮겼습니다. từ đau buồn tang chế trở nên yên tĩnh. 그것이 그 슬픔과 아픔을 다 깨버렸어요. từ những giọt nước mắt đau buồn trở nên những nụ cười sung sướng. 그 슬픔의 눈물이 기쁨의 화관이 되게 하셨어요. Và hỡi các bạn, không 여러분, phải chỉ có ông Giai-ru có sự thật. 이 야이로만 그렇게 산 게 아니에요. Cuộc đời của chúng ta là một chuỗi dài của những sự thật. 사실 우리의 삶 속에도 수많은 사실들이 우리를 다스리고 있어요. Chúng ta phải đối diện với rất nhiều sự thật đau buồn trong cuộc sống của chúng ta. 우리 매일매일 슬픈 사실들과 정보들을 접합니다. Dù cho giàu có hay là thịnh vượng, 이게 실제든 아니든 chúng ta cũng có những sự thật đau buồn. 우리는 매일매일 슬픈 정보들과 사실들을 접하고 Dù 살잖아요. chúng ta nghèo khó như thế nào chăng nữa, chúng ta vẫn có những sự thật vây quanh chúng ta. 우리가 맨날 돈이 부족하고 가난한 것도 우리에게 사실이에요. Dù có những lúc chúng ta cảm thấy như chúng ta rất là hạnh phúc, nhưng mà nhiều sự bất hạnh sẽ đến trên đời sống. 우리가 행복하게 살려고 노력을 하지만 사실 매일매일 불행한 일들이 터지는 게 사실이에요. Có nhiều những con người tôn vinh chúng ta, tôn tặng chúng ta giống như chúng ta là những con người vĩ đại vậy. 그래서 자꾸 사람들이 어떻게든 노력을 해서 우리 사람들의 힘으로 이걸 만들어 보려고 행복하게 해보려고 사람을 높여보려고 하는 거예요. Nhưng mà chỉ chúng ta biết rằng bên trong chúng ta có những cái nhỏ nhen vô cùng. 근데 우리가 알죠. 우리의 마음속에 정말 작은 것 하나 때문에 우리가 이 모든 것을 잃어버리잖아요. Cuộc đời của chúng ta là một chuỗi dài của những sự thật. Chúng ta sẽ sống với cái nào đây? 우리의 Chúng ta 삶은 sống với sự thật của chúng ta hay sống với lẽ thật của Chúa đây? 우리의 삶은 매일매일 그 사실들에 매여 있는 인생입니다. 그래서 우리가 여기서 선택을 해야 되는 거예요. Nếu chúng ta sống với sự thật thì sự thật sẽ nhấn chìm chúng ta. 만약에 우리가 이 사실을 따라 살면 그 사실이 우리를 다스릴 겁니다. Nếu chúng ta bước đi theo lẽ thật của Chúa thì lẽ thật của Chúa sẽ giải phóng chúng ta. 만약에 우리가 진리를 따라가기 시작하면 진리가 우리를 자유케 할 것입니다. Sự thật chúng ta là người Hàn Quốc, sự thật chúng ta là người Việt Nam. 사실은 우리가 한국 사람이고 우리가 베트남 사람이라는 거예요. Nhưng lẽ thật cho chúng ta biết rằng chúng ta là người thiên đàng. 근데 진리에 따르면 우리는 천국에 속한 사람들이라는 거예요. Chúng ta sẽ sống với sự thật hay là sống với lẽ thật đây? 우리가 사실을 따라 살겠습니까? 아니면 진리를 따라 살겠습니까? Nếu như chúng ta sống với lẽ thật, chúng ta là người thiên đàng thì chúng ta phải cư xử như người thiên đàng. 우리가 진리를 따라 살고 우리가 천국 백성인 것을 안다면 우리는 천국 백성인 것처럼 행동하고 살아야죠. Nếu chúng ta sống với lẽ thật, chúng ta là người thiên đàng, chúng ta sẽ cao thượng, chúng ta sẽ có cái tâm tình như của Chúa Giêsu. 우리가 정말 진리를 따라 살고 천국 백성인 것을 확신한다면 우리가 예수님과 같은 위치에서 그분의 바라보는 관점을 가지고 살아야죠. Amen. 아멘. Cuộc sống chúng ta, những lúc mà chúng ta đối diện với những đau khổ, những cái khó khăn, những thử thách hoạn nạn, 우리의 삶 속에서 수도 없이 어려운 일들, 고난들을 계속해서 마주하고 있어요. đó là sự thật của chúng ta. Nhưng mà chúng ta không bao giờ để cho những sự thật đấy chi phối đời sống của chúng ta. 그것이 사실입니다. 그렇지만 우리는 그 사실이 우리를 다스리도록 두지 않습니다. Nhưng mà chúng ta bước đi theo lẽ thật của Chúa. 그리고 우리는 그 주님의 진리를 향해서 걸어 들어가요. Lẽ thật của Chúa sẽ giải phóng chúng ta ra khỏi mọi sự đau khổ. 그러면 그 진리가 우리를 자유케 하고 그 진리가 우리를 묶고 있던 모든 것으로부터 우리를 풀어줍니다. Mỗi một ngày chúng ta sống, chúng ta phải đối diện với rất nhiều những ý muốn. 매일매일 우리가 원하는 것들 앞에서 어려움에 부딪히죠. Chúng ta phải đối diện với ý muốn của chồng, của vợ. 그리고 그 우리가 스스로뿐만 아니라 우리가 아내와 남편의 그 원함에도 부딪힙니다. Chúng ta phải đối diện với ý muốn của con cái. 그리고 우리 자녀들이 원하는 것 앞에서도 또 어려움을 겪습니다.
Các bạn trẻ chúng ta phải đối diện với ý muốn của người yêu nữa. 그리고 우리 젊은 친구들은 자기 여자친구, 남자친구가 원하는 것 앞에서도 어려움을 겪어요. Chúng ta phải đối diện với ý muốn của những người lãnh đạo của xã hội. 그리고 사회에 있는 우리 리더들의 어떤 원함 앞에서도 어려움을 겪죠. Vâng, và chúng ta phải đối diện với ý muốn của chính bản thân mình. 그리고 사실은 나 스스로의 원함 앞에서 또 고생을 합니다. Chúng ta phải đối diện với ý muốn của ma quỷ. 그리고 결국 마귀가 원하는 것을 따라가게 되죠. Và chúng ta đối diện với ý muốn của Đức Chúa Trời. 그리고 나서 우리는 자기도 모르게 하나님이 원하는 것을 대적하게 되는 거예요. Vậy ý muốn của Chúa ở đâu? 그럼 주님의 뜻은 어디에 있을까요? Ý muốn của Chúa là lẽ thật của Ngài. 주님이 원하시는 것이 바로 진리입니다. Ý muốn của Chúa là chính Chúa Giêsu. 주님의 뜻이 바로 예수 그리스도입니다. Nếu chúng ta để cho những ý muốn của đời này chi phối chúng ta, 만약에 우리 이 주님의 원하시는 것이 우리의 삶을 다스리게 둔다면, thì ý muốn của Đức Chúa Trời không bao giờ được nên trên đời sống của chúng ta. 우리가 원하는 것을 우리 삶을 다스리게 둔다면 하나님의 뜻이 절대 우리 삶에 이루어질 수가 없을 거예요. Hãy để cho lẽ thật của Chúa, hãy để cho ý muốn của Đức Chúa Trời được nên trên đời sống của chúng ta. 그래서 여러분의 삶에 하나님의 뜻이 여러분을 다스리게 하십시오. Người nào để cho ý muốn của Chúa được nên, người nào bước đi theo lẽ thật của Chúa, người nào để cho thần lẽ thật của Chúa cai trị mình, người đó sẽ luôn luôn chiến thắng. 우리 하나님의 뜻을 따라가는 사람들, 그리고 진리를 따라가는 사람들은 매일매일 승리하게 될 것입니다. Amen. Ngày hôm nay hội thánh có rất nhiều người sa ngã đức tin. 오늘날 우리 교회 안에도 정말 잘못된 믿음을 가진 사람들이 많이 있습니다. Thật là đau buồn. 정말 슬픈 일이죠. Rất nhiều người đã nếm trải Chúa, tình yêu của Ngài. 많은 사람들이 주님을 사랑한다고 하지만, Nhưng ngày hôm nay đã chết mất trong cái cuộc đời này. 근데 자기 삶에서 영적으로 죽은 모습으로 살아가는 거예요. Họ chạy theo tà giáo, 심지어는 그래서 이단을 결국 따르는 사람들도 있죠. họ chạy theo đam mê của tình dục, tiền bạc. 그리고 성적으로 또 돈에 수많은 것들이 매여 있죠. Vì sao vậy? 왜 이럴까요? Vì họ không có lẽ thật của Chúa Giêsu. 왜냐하면 그분들이 예수님의 진리가 없기 때문이에요. Họ không có thần của lẽ thật của Chúa ở trong đời sống của họ. 그 진리의 영이 그들 안에 없기 때문이에요. Và đó là một điều thiệt hại. 그것이 우리가 정말 바꿔야 될 부분입니다. Tạ ơn Chúa vì chúng ta đang bước đi theo lẽ thật của Chúa và ngày hôm nay chúng ta còn tồn tại trong Chúa. Đó là nhờ chúng ta sống trong lẽ thật của Chúa. 정말 감사한 것은 우리가 오늘 이 시간 여기 와서 주님의 진리를 따라가려고 한다는 거예요. Có nhiều khi Chúa nói với chúng ta là 많은 경우에 주님 말씀하십니다. chúng ta dâng mình để hầu với Chúa, đi truyền giáo, đi truyền giảng. 우리가 자기 스스로를 하나님께 더 드리려고 하고 선교하려고 하고 애를 Chúng ta 쓰죠. đem tin lành của Chúa đến cho muôn dân. 우리 이 복음을 모든 민족이 전하고 싶어요. Chúng ta ước mong lắm, chúng ta được khích lệ lắm. 정말 간절히 사모하고 격려하길 원합니다. Nhưng rồi sự thật ập đến, chúng ta lại nói rằng Chúa ơi, con không biết tiếng Anh, con không có tiền, con còn gia đình, con còn đủ thứ, con còn nợ nần. Và sự thật bắt đầu vây bùa chúng ta. 근데 사실이 우리한테 말하는 거예요. 우리 속에서 주님 저는 영어도 모르고요. 주님 저는 돈도 없고요. 주님 저는 빚도 있고요. 저는 연약하고요. Thì ý muốn của Chúa ở đâu? 그러면 주님의 뜻은 어디에 있어요? Lẽ thật của Chúa ở đâu trong cuộc đời của chúng ta? 주님의 진리는 우리의 인생에 어디에 있냐고요? Ai sẽ bước đi theo lẽ thật của Chúa? 누가 진리를 따라가겠습니까? Chúng ta phải là những con người đó. 우리가 바로 그 사람들이어야 됩니다. Hội thánh Hàn Quốc và Hội thánh Việt Nam phải là những con người bước đi theo lẽ thật của Chúa. 한국 교회와 베트남 교회가 함께 손잡고 그 진리를 따라가야 됩니다. Hãy để cho ý muốn của Chúa được lên. 그럴 때 주님의 뜻이 이루어질 것입니다. Hỡi các bạn, khi mà chúng ta đối diện với lẽ thật của Chúa, chúng ta lại bị sự thật nó tấn công. 여러분, 우리가 주님의 진리를 따라갈 때마다 반드시 사실이 와서 우리를 공격할 거예요. Chúng ta còn sống trong thân xác này, chúng ta còn ở trong cái thế giới này ngày nào, chúng ta còn bị sự thật tấn công chúng ta ngày nào. 우리가 바로 육체 안에 살고 있기 때문에, 우리가 이 세상 안에 살고 있기 때문에 매일매일 그 정보, 그 사실들이 와서 우리를 공격할 거예요. Nhưng hỡi các bạn, sự thật thuộc về đất này, sự thật thuộc về chúng ta, những cái sự thật phũ phàng thuộc về cuộc đời của chúng ta. 그런데 그 사실은 이 땅에 속한 거예요. 그 사실은 우리 육체에 속한 거예요. 그것은 이 세상에 속한 거예요. Nhưng mà lẽ thật thuộc về thiên đàng. 그런데 진리는 천국에 속한 거예요. Cái sự thật phũ phàng này định nhấn chìm cuộc đời của chúng ta, nhưng mà thiên đàng đã đến, lẽ thật đã đến để giải phóng chúng ta. 그래서 그 세상에 있는 사실들은 우리를 올가매려고 오지만 천국에서 온 그 진리는 우리를 자유케 하려고 오는 거예요. Chúng ta quyết không để cho sự thật nhấn chìm cái tinh thần của một cơ đốc nhân. 그래서 우리 그 사실들이 우리 그리스도인들의 마음과 영성을 가라앉히지 못하도록 우리는 그렇게 해야 됩니다. Chúng ta đưa tay ra
chúng ta nắm chặt vào lẽ thật của Chúa, lẽ thật của Chúa sẽ kéo chúng ta vượt qua tất cả những sự thật phũ phàng trong cuộc đời này. 우리가 손을 들어서 주님의 진리를 붙잡으려고 하면 주께서 우리를 이끄시고 그 모든 사실들의 공격으로부터 우리를 보호하실 거예요. Lẽ thật là lời của Đức Chúa Trời, lẽ thật chính thần của lẽ thật chính là Đức Thánh Linh. 이 진리는 바로 하나님의 말씀이고 그리고 진리의 영이 바로 성령님이십니다. Đức Thánh Linh đang ở bên trong chúng ta, Ngài cho chúng ta sức mạnh để chúng ta có thể chiến thắng những sự thật phũ phàng của cuộc đời này. 성령님이 우리 안에 계시고 그 성령님께서 우리로 하여금 이 땅의 사실들로부터 승리할 수 있게 도우십니다. Tạ ơn Chúa vì Chúa Giêsu nói rằng khi các con biết lẽ thật thì lẽ thật sẽ giải phóng các con. 감사한 것은 주님께서 약속하셨잖아요. 너희가 진리를 알지니 그 진리가 너희를 자유케 하리라. Và Chúa Giêsu nói rằng ta là đường đi, ta là chân lý, ta là lẽ thật và ta là sự sống. 그리고 내가 곧 길이요 진리요 생명이라고 주님이 그렇게 선포하셨잖아요. Tạ ơn Chúa, tạ ơn Chúa. 주님께 Bởi vì 정말 chúng ta có lẽ 감사합니다. thật của Chúa. 왜냐하면 우리가 주님의 진리를 가졌으니까요. Ma quỷ rất sợ lẽ thật của Chúa. 마귀는 이 주님의 진리를 무서워해요. Nó đến để tấn công Chúa Giêsu khi mà Ngài kiêng ăn 40 ngày. 그래서 예수님이 40일 금식하셨을 때 와가지고 예수님을 공격한 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu là Ngài đã chiến thắng nó bằng lẽ thật thôi. 근데 예수님은 오직 진리로 그것을 이기셨어요. Lời của Ngài công bố ra, Satan đã phải chạy trốn. 주님의 말씀 진리를 선포하니까 사단이 도망가는 거예요. Hỡi con cái của Chúa, chúng ta hãy dùng lời của Chúa là lẽ thật của Chúa để chiến đấu lại với những sự thật phũ phàng của chúng ta. 여긴 여러분 주님의 자녀들 제가 말씀드립니다. 우리가 진리를 가지고 있으면요 이 땅에 그 사실들에게서 오는 모든 공격을 우리가 물리칠 수 있습니다. Mỗi khi sự yếu đuối đến với tôi, mỗi khi sự cám dỗ đến với tôi, đó là sự thật. Bởi vì chúng ta là con người. 우리에게 있는 모든 연약함 그리고 우리가 받는 모든 유혹들 이게 다 사실은 사실이에요. 사실. Chúng ta rất dễ bị tấn công, chúng ta rất dễ bị cám dỗ, đó là sự thật. 우리가 정말 쉽게 유혹받고 정말 쉽게 무너지고 이것도 사실이에요. Nhưng mà lúc đó tôi nói rằng hỡi Satan hãy lui ra khỏi ta. 그런데 이제 말씀하시길 예수님도 사단아 물러가라고 하시죠. Đấng ở trong ta là mạnh hơn các ngươi. 왜냐하면 내 안에 있는 진리의 영이 더 강하다. Linh của sự yếu đuối, linh của tội lỗi đi ra khỏi ta. 내 안에 있는 모든 연약함과 죄는 떠나가라. Và tôi muốn nói với các bạn rằng phải tới cả triệu lần tôi đã chiến thắng tất cả những điều đó bởi lẽ thật của Chúa. 그래서 저도 말씀드리고 싶습니다. 우리가 주님의 진리의 영을 의지할 때 여기 모든 것을 이길 수 있습니다. Kinh Thánh Chúa nói rằng ai tưởng mình đứng hay giữ kèo ngã. 성경이 말씀하시기를 누구든지 내게 구하라. Nếu chúng ta không dùng lẽ thật để chiến đấu với sự thật của đời này thì chúng ta sẽ ngã đấy. 만약 우리가 주님께 구하고 주님 의지하지 않으면 우리가 그 공격에서 다 타락해 버릴 거예요. Bất kể chúng ta có bao nhiêu tiền, bất kể chúng ta là mục sư vĩ đại như thế nào, chúng ta sẽ ngã đổ nếu không có lẽ thật của Chúa để chiến đấu với sự thật. 우리가 이 진리의 영이 없으면 그분이 어떤 강력한 위대한 유명한 목사님이든 아니면 어떤 돈이 많은 사람이든 다 무너질 거예요. Amen. 아멘. Hỡi hội thánh Hàn Quốc, hội thánh Việt Nam, 여기 있는 한국 교회와 베트남 교회 여러분, chúng ta để lẽ thật của Chúa cai trị đời sống của chúng ta. 우리가 우리의 그 진리가 우리를 다스리게 해야 됩니다. Hãy đến với Chúa nhiều hơn. 주님께 더욱 나아가세요. Hãy dầm thấm với thần của lẽ thật nhiều hơn. 그 진리의 영을 따라서 스스로를 드리며 나아가세요. Chỉ có Ngài mới cung cấp sức mạnh để chúng ta chiến thắng mà thôi. 그 주님의 힘이 우리에게 있을 때 우리가 마귀를 이길 수 있는 겁니다. Không phải chúng ta đọc kinh thánh, không phải chúng ta đi nhà thờ, không phải chúng ta nói về Chúa có nghĩa là chúng ta đã chiến thắng đâu. 우리가 막 성경 많이 읽는다고 교회 열심히 온다고 뭐 전도 열심히 한다고 우리가 승리하는 게 아니에요. Sức mạnh của Chúa ở trong chúng ta, sự sức dầu của Chúa ở trong chúng ta càng cao lên, càng tăng lên. 주님의 이 기름 부으심과 주님께서 주시는 이 진리의 이 능력이 우리 안에 계속 강화되어야 됩니다. Khi chúng ta dầm thấm với Chúa, bước đi với Chúa, sống với Chúa và để cho Thánh Linh của Chúa hành động trên đời sống của chúng ta. 그래서 우리가 우리의 삶을 계속해서 주님께 더 드리면서 그 진리의 영이신 성령께서 우리 안에 역사하실 수 있도록 계속 길을 열어드리기 원합니다. Chúa đã chiến thắng rồi. 주님께서 승리하셨습니다. Còn chúng ta chỉ có thể chiến thắng nhờ lẽ thật của Chúa mà thôi. 그리고 주님께 의지해서 우리가 같이 승리할 뿐입니다. Có thánh có amen không ạ? 아멘입니까? Bởi vì Chúa đã cung cấp lẽ thật cho chúng ta. 왜냐하면 주님께서 바로 우리에게 진리를 주시는 분이기 Chúa 때문에. Giêsu chính là lẽ thật, Ngài đã đến với chúng ta. 예수님 그분 자신이 우리에게 진리이시기 때문입니다. Điều quan trọng là thần của lẽ thật đang ở trong chúng ta. 중요한 것은 진리의 영이 우리 안에 계시다는 거예요. Và chúng ta chiến thắng được cái sự thật của thế giới phũ phàng này chỉ có nhờ sức mạnh của Thánh Linh mà thôi. 그래서 이 땅을 다스리고 있는 그 사실을 우리가 이길 수 있는 거예요. Chỉ có nhờ sức mạnh của thần lẽ thật mà thôi. 진리의 영, 성령을 의지할 때만 이길 수 있는 거예요. Hãy bám chặt vào Ngài. 주님을 꽉 붙잡으십시오. Thế gian này sẽ lìa xa chúng ta. 그러면 우리가 반드시 승리할 것입니다. Ma quỷ sẽ chạy trốn ra khỏi đời sống của chúng ta. 그리고 마귀가 여러분의 삶에서 도망가 버릴 거예요. Thần của lẽ thật sẽ kéo nhiều người đến với hội thánh của chúng ta. 그리고 그 진리의 영이 더 많은 사람들을 이 교회로 인도할 거예요.
Thần của lẽ thật Ngài sẽ cảm động và Ngài đưa tất cả những con người ngã đổ đức tin quay trở lại với Chúa. 진리의 영이 많은 사람들을 감동케 하셔서 그들이 다시 교회로 돌아오게 할 거예요. Và lúc đó chúng ta sẽ là người chiến thắng. 그때 우리가 승리할 것입니다. Nhờ lẽ thật của Chúa ở trong đời sống của chúng ta. 그리고 진리가 우리의 삶을 자유케 할 것입니다. Xin Chúa ban phước cho hội thánh. 여러분 정말 축복합니다. Yeah.